Tiêu Viêm tiến vào Thiên Mộ, nơi được đấu đế thời viễn cổ tạo ra và hiện do cổ tộc quản lý, là không gian thần bí mà 8 đại tộc viễn cổ cùng sở hữu. Mỗi 20 năm, nơi này mới mở một lần, là bí cảnh tu luyện cực kỳ quan trọng, giúp tăng cường thực lực. Lần này, ngoài việc tham gia lễ trưởng thành của cổ tộc, mục đích chính của Tiêu Viêm là vào Thiên Mộ tu luyện. Trong đó, cậu hợp nhất 3 loại huyết mạch đấu đế và đột phá đến đỉnh phong của đấu tôn cửu tinh. Sau khi vào Thiên Mộ, trải qua muôn vàn hiểm nguy và sống còn với hồn tộc, Tiêu Viêm đến được tầng 3 nơi tổ tiên Tiêu tộc, Tiêu Huyền, một đấu thánh cửu tinh đang ở. Gặp nhau, huyết mạch trong hai người sôi trào dữ dội. Tiêu Huyền nở nụ cười mãn nguyện, mang theo sự thân thiết huyết thống. Tiêu Viêm lập tức quỳ xuống hành lễ, hậu duệ bất hiếu Tiêu Viêm, bái kiến tổ tiên. Tiêu Huyền đỡ cậu dậy, tán thưởng biểu hiện sau khi vào Thiên Mộ và công nhận từ một cường giả siêu cấp khiến Tiêu Viêm vô cùng vinh dự. Cổ Thanh Dương, Huân Nhi và những người khác cũng hành lễ. Ngay cả tộc trưởng cổ tộc nếu có mặt cũng phải kính trọng Tiêu Huyền 3 phần. Tuy nhiên, Tiêu Huyền chỉ ra rằng cổ tộc không hoàn toàn giữ lời hứa xưa kia, khiến Cổ Thanh Dương phải giải thích rằng đó chỉ là hành vi của một bộ phận nhỏ. Khi nhìn về Huân Nhi, Tiêu Huyền nhận ra nàng là con gái Cổ Nguyên, liền trêu chọc rằng mối nhân duyên giữa nàng và Tiêu Viêm khiến Tiêu tộc lời to. Huân Nhi đỏ mặt xấu hổ. Tiêu Huyền sau đó tiết lộ, người trước mắt họ chỉ là hình ảnh do mộ phủ phát ra, nhưng vẫn đủ sức tiêu diệt thể năng lượng đấu thánh nhất tinh. Thực lực của ông khi còn sống thực sự khủng khiếp. Ông mời Tiêu Viêm tiến vào mộ phủ, nói rằng mình đã chờ ngày này quá lâu. Khi cả nhóm tiến sâu vào, ánh sáng dần biến mất, bóng tối bao trùm. Trước một tấm bia đá cổ là mộ phủ của Tiêu Huyền, dù trải qua 5 tháng, vẫn tỏa ra khí tức khiến linh hồn run rẩy. Tiêu Huyền sắp xếp cho Cổ Thanh Dương và 3 người khác tu luyện bên ngoài bia đá, nơi năng lượng dồi dào và an toàn. Sau đó, ông ra hiệu Tiêu Viêm và Huân Nhi cùng đi. Chạm vào bia đá, ông biến mất. Tiêu Viêm nắm tay Huân Nhi bước theo, một vòng sáng bao lấy cả hai, rồi họ cũng biến mất. Cổ Thanh Dương chỉ biết thở dài bất lực, dẫn mọi người bắt đầu tu luyện. Khi ánh sáng tan biến, trước mắt Tiêu Viêm và Huân Nhi hiện ra một tòa cổ điện. Tiêu Huyền đứng trước hồ nước trong vắt, hỏi về tình hình hiện tại của Tiêu tộc. Tiêu Viêm thành thật kể rằng Tiêu tộc đã suy tàn, chỉ còn lại Tiêu gia, và thuật lại các biến cố những năm qua. Tiêu Huyền đã lường trước được điều này, ông an ủi, chỉ cần hương hỏa chưa dứt thì chưa tuyệt diệt. Tiêu Viêm hỏi Tiêu Huyền có còn sống không, nhưng sự thật khiến người ta thất vọng, đây chỉ là tàn hồn, rời Thiên Mộ sẽ tan biến. Cậu cảm khái Tiêu gia quá yếu, khó địch lại các chủng tộc viễn cổ. Tiêu Huyền kể về năm xưa khi huyết mạch đấu đế cạn kiệt, ông và các trưởng lão dồn hết huyết mạch vào người ông để đột phá đấu đế, nhưng thất bại và bị hồn tộc tập kích ngã xuống. Khi Tiêu Viêm hỏi về tộc văn, Tiêu Huyền giải thích đó là thứ phải tự mình tu luyện. Ông nhắc đến Thiên Hỏa Tam Huyền biến, do chính ông sáng tạo, và Tiêu Viêm vẫn chưa luyện đến bước cuối cùng. Tiêu Viêm lo lắng nếu không có lực huyết mạch hỗ trợ thì dù luyện được tộc văn cũng khó phát huy uy lực. Tiêu Huyền bước vào hồ, cơ thể phát ánh sáng máu, nước hồ chuyển đỏ, tóc ông chuyển trắng, dung mạo già nua. Ông tiết lộ đã giữ lại một phần huyết mạch đấu đế và phong ấn. Giờ đây chỉ là tàn hồn, ông đặt toàn bộ hy vọng phục hưng Tiêu tộc vào Tiêu Viêm. Trong dòng huyết mạch ấy còn phong ấn cả năng lượng thời sinh tiền. Dưới ánh sáng máu đỏ truyền liên tục, hồ bị nhuộm đỏ tươi, mùi máu tanh lan tỏa, một luồng sức mạnh kỳ dị trào lên khiến người ta kinh hãi. Tiêu Viêm đứng bên hồ, dòng máu trong cơ thể bắt đầu chảy nhanh, như bản năng thức tỉnh. Cậu lẩm bẩm, đây chính là sức mạnh huyết mạch của Tiêu tộc sao? Giữa tuyệt vọng, đây là ánh sáng le lói. Trên huyết trì, thân ảnh Tiêu Huyền đã già nua, tóc bạc. Ông nói, Tiêu Viêm, hãy bước vào huyết trì, kế thừa luồng huyết mạch cuối cùng của Tiêu tộc. Vị cường giả từng đứng trên đỉnh cao, giờ chỉ còn tàn hồn, đặt toàn bộ hy vọng vào hậu bối. Tiêu Viêm hít sâu, bước vào huyết trì trong ánh mắt lo lắng của Huân Nhi. Ngay khi bước vào, năng lượng máu bạo động dữ dội, những sợi máu li ti đâm vào cơ thể, xuyên qua lỗ chân lông. Cơn đau buốt khiến sắc mặt Tiêu Viêm tái nhợt, nhưng cậu nghiến răng chịu đựng. Tiêu Huyền giải thích đây là bước tất yếu của quá trình đổi máu, phải loại bỏ máu thường trong cơ thể mới có thể truyền vào tinh huyết mạch. Khi máu chảy ra nhanh chóng, cảm giác suy yếu dâng lên, mí mắt nặng trĩu. Không được ngất đi. Tiếng quát của Tiêu Huyền vang vọng. Nếu máu cũ không sạch, huyết mạch sẽ không đạt đỉnh cao, Tiêu tộc không còn đường lui. Tiêu Viêm bừng tỉnh, cố ép mình tỉnh táo, vùng vẫy giữa đau đớn. Huân Nhi siết chặt tay, chứng kiến người yêu da bọc xương, sắc mặt trắng bệch. Trái tim nàng đau đớn nhưng không thể giúp gì. Dù Tiêu Huyền ngoài mặt bình tĩnh, trong lòng cũng lo lắng. Lúc này Tiêu Viêm như ngọn nến trong gió, chỉ cần sơ suất là vụt tắt. Sau 12 ngày chịu đựng, huyết trì bắt đầu biến hóa, tiếng nổ nhỏ vang lên, bong bóng máu vỡ tan, một xoáy máu đỏ bao lấy thân thể gầy gò của Tiêu Viêm hình thành. Quy trình đổi máu thành công. Tiêu Huyền thở phào nhẹ nhõm, kết ấn tay, truyền một luồng quang hoa màu máu vào hồ. Huyết trì sôi trào mãnh liệt, dịch máu đỏ như có sinh mệnh bám vào thân thể Tiêu Viêm, thẩm thấu qua lỗ chân lông. Theo tinh huyết được truyền vào, làn da Tiêu Viêm dần dần hồng hào trở lại, cơ bắp khô quắt cũng bắt đầu phục hồi. Trái tim Huân Nhi cuối cùng cũng dịu xuống phần nào. Nàng khẽ hỏi Tiêu Huyền liệu năng lượng trong hồ có khiến thực lực của Tiêu Viêm tăng vọt không.
Tiêu Huyền gật đầu, Huân Nhi hiểu rõ lợi lẫn hại trong đó. Tiêu Viêm luôn lý trí, chắc chắn có thể cân bằng giữa sức mạnh và nền tảng. Từ đó, khí tức của Tiêu Viêm trong đại điện ổn định tăng lên. Đột nhiên, huyết trì vang lên tiếng trầm đục. Một luồng ánh sáng tím vàng bộc phát từ cơ thể cậu, tựa như một lớp chắn ngăn không cho huyết sợi tiếp tục nhập vào. Huân Nhi và Tiêu Huyền đều kinh ngạc, từ ánh sáng cảm nhận được một khí tức tôn quý chưa từng có, sức mạnh huyết mạch Long Hoàng. Sao lại xuất hiện trong người Tiêu Viêm? Huyết mạch Long Hoàng trong truyền thuyết là cực kỳ hiếm có, giờ lại phát sinh xung đột với huyết mạch tiêu tộc trong cơ thể Tiêu Viêm. Huyết mạch Long Hoàng mà Tiêu Viêm có là từ một giọt máu do Tử Nghiên tặng lúc ở Long Đảo. Sức mạnh Long Hoàng và huyết mạch đấu đế đều quý giá như nhau nên bài xích lẫn nhau, không thể dung hòa. Giờ đây, nước trong hồ càng trở nên đỏ thẫm dưới ánh sáng huyết quang. Tiêu Viêm đứng bên hồ, cảm nhận huyết mạch trong cơ thể rối loạn. Loại huyết mạch dung hợp giữa Thái Hư Cổ Long và Thiên Phượng cổ xưa này đến cả Tiêu Huyền cũng chưa từng tận mắt thấy. Huân Nhi dù xa lạ với huyết mạch Long Phượng, nhưng nhanh chóng nhận ra nó đang xung đột với huyết mạch tiêu tộc trong người Tiêu Viêm. Khi tinh huyết tiêu tộc tiếp tục được truyền vào, sức mạnh Long Hoàng bùng phát vì áp lực, ngăn cản quá trình truyền thừa huyết mạch. Tiêu Huyền nghiêm nghị giải thích, nếu không điều hòa được sự kháng cự từ huyết mạch Long Hoàng, tinh huyết tiêu tộc sẽ không thể dung hợp với cơ thể Tiêu Viêm, cưỡng ép truyền vào chỉ khiến cậu bị trọng thương. Sau một lúc trầm ngâm, ông nhìn về phía Huân Nhi, đưa ra một đề nghị táo bạo, cần có sức mạnh huyết mạch đấu đế của cổ tộc làm chất điều hòa, thử dung hợp 3 loại huyết mạch, tiêu tộc, cổ tộc và Long Hoàng. Ý tưởng này khiến Huân Nhi chấn động, bởi việc dung hợp huyết mạch đấu đế là điều cấm kỵ trong các tộc cổ xưa, chỉ một sơ suất nhỏ cũng có thể dẫn đến hậu quả khôn lường. Trước sự kiên quyết gần như điên cuồng của Tiêu Huyền, Huân Nhi nhìn chằm chằm vào Tiêu Viêm đang hôn mê trong hồ máu, cuối cùng cắn nhẹ răng ngọc, khẽ gật đầu chấp thuận. Bàn tay ngọc ngà kết ấn, từng giọt tinh huyết rơi xuống huyết trì. Những giọt máu mang theo huyết mạch đấu đế của cổ tộc không lan ra, mà ngưng tụ lại thành một quả cầu máu to bằng nắm tay, lơ lửng giữa trung tâm hồ. Huân Nhi giải thích đây là giới hạn mà nàng có thể rút ra, nếu nhiều hơn sẽ ảnh hưởng đến cấp độ huyết mạch của bản thân, thậm chí có thể bị cổ tộc phát hiện, khiến Tiêu Viêm rơi vào nguy hiểm. Tiêu Huyền trịnh trọng chắp tay cảm tạ Huân Nhi, biết rõ hành động này đối với cổ tộc là một rủi ro lớn. Huân Nhi chỉ lặng lẽ nhìn Tiêu Viêm, khóe môi nở một nụ cười dịu dàng, vì người trước mặt, nàng sẵn sàng gánh chịu tất cả. Khi Tiêu Huyền hô khẽ một tiếng, huyết trì xoay nhanh tạo thành một xoáy nước. Ánh sáng tím vàng trên người Tiêu Viêm dần bị áp chế. Quả cầu máu mang huyết mạch cổ tộc nhân cơ hội phá tan ánh sáng, đâm thẳng vào ngực cậu. Trong chớp mắt, khắp người Tiêu Viêm bắn ra những mũi máu nhỏ li ti, cả người hóa thành một huyết nhân. Khuôn mặt Huân Nhi tái nhợt, nhưng lại thấy Tiêu Huyền liên tục biến đổi thủ ấn. Huyết trì hội tụ thành từng dòng suối máu, liên tục xung kích cơ thể Tiêu Viêm, cưỡng ép thúc đẩy sự dung hợp 3 loại huyết mạch. Dưới sự điều khiển của Tiêu Huyền, huyết mạch đấu đế của tiêu tộc và cổ tộc từ chỗ tương khắc ban đầu, dần dần nhờ có sức mạnh Long Hoàng mà đạt tới trạng thái cân bằng. 3 loại lực lượng hình thành vòng xoáy máu 3 màu trong cơ thể, khi xoay chuyển bắt đầu từ từ dung hợp. Trọn vẹn 1 tháng trôi qua, một tia máu kỳ dị màu tím đỏ chảy ra, đây là sức mạnh mới dung hợp giữa 2 dòng huyết mạch đấu đế và tinh huyết Long Hoàng. Huân Nhi nhìn Tiêu Viêm trong huyết trì đang dần ổn định khí tức, cảm nhận được dao động năng lượng trong cơ thể chàng cuồn cuộn mà hài hòa. Nỗi lo trong lòng cuối cùng cũng tan biến. Tiêu Huyền nhẹ vuốt chòm râu trắng, trong mắt hiện lên vẻ vui mừng cùng xúc động. Thí nghiệm dung hợp huyết mạch năm xưa chưa thể hoàn thành, không ngờ hôm nay lại nhờ vào hậu bối mà thành công. Khối tinh thể hình thoi màu tím đỏ do 3 dòng huyết mạch dung hợp trong huyết trì, tựa như sao băng lao thẳng vào tim Tiêu Viêm. Khoảnh khắc tinh thể dung nhập, huyết trì nổ vang, sương máu mịt mù khắp đại điện. Huân Nhi căng thẳng nhìn Tiêu Viêm đang hôn mê trong huyết trì. Tiêu Huyền thì không thể che giấu sự vui sướng, 3 loại huyết mạch thực sự đã dung hợp thành công. Tiêu Huyền giải thích, do huyết mạch cổ tộc và Long Hoàng có hạn, huyết mạch tím đỏ mới sinh chỉ có thể tồn tại trong tim Tiêu Viêm dưới dạng hạt giống, cần thời gian dài bồi dưỡng mới có thể lan khắp toàn thân. Dòng huyết mạch này không chỉ là nền tảng phục hưng tiêu tộc, mà còn là hạt giống hy vọng để tiến vào cảnh giới đấu đế. Những ngày sau đó, Tiêu Viêm bắt đầu hấp thu nguồn năng lượng khổng lồ trong huyết trì. Huân Nhi cũng tu luyện trong làn năng lượng đậm đặc, tinh huyết hao tổn dần được khôi phục, thực lực cũng tăng lên đôi chút. Tiêu Huyền không rời nửa bước canh giữ, chứng kiến năng lượng trong huyết trì dần trở nên trong suốt theo thời gian. 1 năm rưỡi sau, khi tia máu cuối cùng biến mất, nước trong huyết trì trở lại vẻ thanh tịnh ban đầu. Năng lượng trong cơ thể Tiêu Viêm đã đạt đến điểm bùng nổ. Trong yên tĩnh, mặt nước bất ngờ bùng nổ, một cột nước khổng lồ bắn thẳng lên trời, khí tức Tiêu Viêm bộc phát như núi lửa phun trào, từ lục tinh đấu tôn đột phá mạnh mẽ đến cửu tinh, gần như chạm tới đỉnh phong đấu tôn. Huân Nhi lộ vẻ lo lắng, chỉ dựa vào ngoại lực để gia tăng thực lực sẽ trở thành rào cản để tiến lên đấu thánh. Tiêu Huyền tuy bình tĩnh nhưng vẫn chăm chú nhìn Tiêu Viêm, thầm cầu nguyện trong lòng. Khi khí tức tăng vọt tới đấu tôn đỉnh phong, toàn thân Tiêu Viêm bỗng nhiên xuất hiện dao động kỳ lạ. Năng lượng vốn dĩ cùng bạo bắt đầu cô đọng và nén lại. Trong mắt Tiêu Huyền lóe lên niềm vui mừng, tiểu tử này quả nhiên không khiến ta thất vọng. Thì ra, Tiêu Viêm không bị mê hoặc bởi sự bành trướng của sức mạnh, mà dựa vào ý chí kiên định của luyện dược sư và đặc tính của phần quyết,
liên tục rèn luyện năng lượng ngoại lai, chuyển hóa thành đấu khí tinh thuần. Khi năng lượng hoàn toàn thu lại, Tiêu Viêm chậm rãi mở mắt, ánh tím đỏ lóe lên trong mắt rồi lập tức trở lại màu đen sâu thẳm. Hắn cảm nhận được sự ấm nóng trong tim, đó là hạt giống huyết mạch ba loại đang sinh trưởng. Huân Nhi đón lấy ánh mắt của hắn, thấy được không phải là sự bồng bột khi sức mạnh tăng vọt, mà là sự trầm ổn và kiên định sau khi đã được tôi luyện. Tiêu Huyền thở dài một hơi, mừng rỡ nói, huyết mạch đã thành, năng lượng cũng đã tích lũy, con đường tiếp theo phải do con tự bước đi. Tiêu Viêm chắp tay cảm tạ, hắn biết rõ, 1 năm rưỡi truyền thừa này không chỉ ban cho hắn huyết mạch và sức mạnh mới, mà còn trao vào tay hắn tương lai của Tiêu tộc. Phía trước đang chờ đợi hắn chính là mối uy hiếp từ hồn tộc, sự dò xét từ cổ tộc và cả cảnh giới đấu đế mà chưa ai từng đặt chân đến. Vậy là toàn bộ video đến đây là hết rồi. Nếu bạn cảm thấy video này hay, hãy nhớ nhấn thích và đăng ký kênh. Đừng quên bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Tạm biệt.